Kính chào quý vị độc giả. Bạn có biết tại sao những người càng thành công lại càng sợ thành công, trong khi kẻ thất bại lại cứ mãi đuổi theo thành công như đuổi theo cái bóng của chính mình? Đây không phải là nghịch lý, mà là chân lý mà các bậc thánh hiền đã nhìn thấu từ ngàn năm trước. Tôi đã có dịp tiếp xúc với vô số câu chuyện về những con người phi thường. Từ những vị hoàng đế thống nhất thiên hạ đến các nhà tư tưởng làm thay đổi dòng chảy lịch sử, từ những thương gia giàu có bậc nhất thế giới đến các đạo sư sống ẩn dật trong hang động. Và một điều kỳ lạ mà tôi nhận ra, những người thực sự thành công trong lịch sử không hề định nghĩa thành công theo cách mà chúng ta, những người hiện đại, đang hiểu. Họ có một bộ mật mã riêng về cuộc sống. Một triết lý đã tồn tại hàng ngàn năm nhưng lại bị chôn vùi dưới lớp bụi của sự vội vã và ngông cuồng thời hiện đại. Hôm nay, hãy để tôi mở ra cho bạn những trang sách ngàn năm ấy. Phần 1. Cái bẫy của thành công hiện đại. Hãy nhìn xung quanh bạn. Mọi người đều chạy. Chạy theo tiền, chạy theo danh, chạy theo những thứ họ gọi là thành công. Các khóa học dạy bạn cách kiếm tiền nhanh, làm giàu trong 30 ngày, trở thành triệu phú trước tuổi 30. Mạng xã hội tràn ngập hình ảnh những người thành công với xe sang, nhà đẹp, cuộc sống lộng lẫy. Và bạn, giữa dòng người ấy, có thể đang cảm thấy mình chưa đủ tốt, chưa đủ giàu, chưa đủ thành công. Nhưng đây chính là cái bẫy đầu tiên mà Đức Phật đã cảnh báo cách đây hơn 2.500 năm. Trong Kinh Pháp Cú, Ngài dạy, con người khổ đau không phải vì thiếu thốn, mà vì tham không đáy. Tôi còn nhớ câu chuyện về một vị CEO nổi tiếng của một tập đoàn công nghệ lớn tại thung lũng Silicon mà tôi từng phỏng vấn năm 2010. Ông ta có tất cả, công ty trị giá hàng tỷ đô la, gia đình êm ấm, danh tiếng vang dội. Nhưng trong cuộc trò chuyện riêng tư, ông thú nhận rằng ông không dám ngừng lại, không dám nghỉ, vì ông sợ mọi người sẽ nghĩ ông thất bại. Ông đã bị giam cầm trong chiếc lồng vàng của chính định nghĩa về thành công của xã hội. 3 năm sau, ông qua đời vì đột quỵ ở tuổi 52. Đây không phải là câu chuyện hiếm. Theo nghiên cứu được công bố trên tạp chí khoa học The Lancet năm 2015, nguy cơ mắc bệnh tim mạch tăng hơn 20% ở những người làm việc trên 55 giờ một tuần so với những người làm 35 đến 40 giờ. Chúng ta đang trả giá bằng sức khỏe, hạnh phúc và cả tâm hồn để đuổi theo một định nghĩa về thành công mà ngay cả khi đạt được, chúng ta vẫn không cảm thấy vẹn toàn. Vậy thì triết lý sống của những người thành công từ ngàn năm là gì? Phần 2. 3 trụ cột của thành công chân chính. Trụ cột thứ nhất, biết đủ. Khổng Tử từng nói, biết đủ thì không nhục, biết dừng thì không nguy. Câu nói này ngắn gọn nhưng chứa đựng một trí tuệ sâu sắc mà rất ít người hiện đại hiểu được. Biết đủ không có nghĩa là cam chịu, không tiến thủ hay không có tham vọng. Biết đủ là hiểu rằng hạnh phúc không nằm ở việc có được nhiều hơn, mà nằm ở việc cảm nhận đầy đủ những gì mình đang có. Tôi muốn kể cho bạn nghe về Lý Bạch, một trong những thi hào vĩ đại nhất của Trung Hoa. Ông sống vào thời nhà Đường, thế kỷ thứ 8, trong thời kỳ hoàng kim của văn hóa Trung Hoa. Lý Bạch có tài năng xuất chúng, được vua Đường Huyền Tông triệu vào triều làm quan. Nhưng ông chỉ ở lại cung đình 2 năm rồi xin từ quan, lang thang khắp thiên hạ với rượu và thơ. Nhiều người cho rằng ông thất bại trong sự nghiệp quan lộc. Nhưng chính Lý Bạch đã để lại cho nhân loại hơn 900 bài thơ bất hủ, trở thành một trong tứ đại thi hào của Trung Quốc. Ông viết, nhân sinh đắc ý tu tận hoan, mạc sử kim tôn không đối nguyệt, tạm dịch, cuộc đời được như ý thì nên vui hết mình, đừng để chén vàng rỗng không dưới trăng. Lý Bạch đã biết đủ với cuộc sống tự do, với thơ văn và thiên nhiên. Ông không cần danh vọng hay quyền lực để cảm thấy trọn vẹn. Ngày nay, khoa học tâm lý học đã chứng minh điều này. Nghiên cứu của giáo sư Daniel Kahneman, người đoạt giải Nobel Kinh tế năm 2002, cho thấy rằng hạnh phúc của con người tăng theo thu nhập, nhưng chỉ đến một ngưỡng nhất định. Ở Mỹ, ngưỡng đó vào năm 2010 là khoảng 75,000 đô la một năm. Sau ngưỡng này, thu nhập tăng không còn làm tăng hạnh phúc nữa. Điều này có nghĩa là gì? Có nghĩa là sau khi đáp ứng được nhu cầu cơ bản, việc kiếm thêm tiền không giúp bạn hạnh phúc hơn. Nhưng chúng ta vẫn cứ chạy theo, như con người mê đắm trong cơn giấc nằm mộng. Trụ cột thứ hai, sống đơn giản. Lão Tử, vị thánh nhân sáng lập đạo Lão giáo, đã viết trong Đạo Đức Kinh, ngũ sắc lệnh nhân mục manh, ngũ âm lệnh nhân nhĩ lung, ngũ vị lệnh nhân khẩu sảng. Tạm dịch, 5 màu sắc làm mắt người mù đi, 5 âm thanh làm tai người điếc đi, 5 vị làm miệng người hư hỏng. Lão Tử đang nói về nguy cơ của sự phức tạp, của sự quá tải cảm giác.
Trong thế giới hiện đại, chúng ta bị bao vây bởi hàng ngàn thông tin mỗi ngày. Smartphone rung liên tục với thông báo email chất đống, mạng xã hội cập nhật không ngừng. Chúng ta có quá nhiều lựa chọn, quá nhiều thứ để theo đuổi, quá nhiều thứ để lo lắng. Và kết quả là gì? Theo nghiên cứu của Tổ chức Y tế Thế giới năm 2017, trầm cảm và lo âu đã tăng hơn 18% trong thập kỷ trước đó trên toàn cầu. Tại Việt Nam, theo số liệu từ Viện Sức khỏe Tâm thần Quốc gia năm 2019, có khoảng 15% dân số mắc các vấn đề về sức khỏe tâm thần. Chúng ta đang đánh mất chính mình trong sự phức tạp. Tôi từng có dịp gặp một vị thiền sư ở Myanmar năm 2008. Ngài sống trong một túp lều tre nhỏ, không có điện, không có nước máy. Mỗi ngày, Ngài dậy từ 5 giờ sáng, tọa thiền, đi khất thực, rồi tiếp tục thiền định đến tối. Cuộc sống của Ngài đơn giản đến mức không thể đơn giản hơn. Nhưng khi tôi nhìn vào đôi mắt của Ngài, tôi thấy một sự bình an và sâu sắc mà tôi chưa từng thấy ở bất kỳ tỷ phú hay người nổi tiếng nào. Ngài nói với tôi bằng tiếng Anh khá giản đơn, khi bạn không có gì để mất, bạn sẽ không còn gì để sợ. Điều này không có nghĩa là bạn phải từ bỏ tất cả và sống như một vị tu sĩ. Nhưng bạn có thể bắt đầu đơn giản hóa cuộc sống của mình. Loại bỏ những thứ không cần thiết, những mối quan hệ độc hại, những công việc không mang lại ý nghĩa, những thói quen xấu hao tốn năng lượng. Steve Jobs, người sáng lập Apple, nổi tiếng với triết lý thiết kế tối giản. Ông luôn mặc cùng một kiểu áo, áo cổ lọ đen và quần jean. Lý do, ông không muốn lãng phí năng lượng quyết định cho những thứ không quan trọng. Ông muốn dành tất cả tâm trí cho việc sáng tạo. Và chúng ta đều biết kết quả, Apple trở thành một trong những công ty có giá trị nhất thế giới. Trụ cột thứ 3, sống vì ý nghĩa, không vì kết quả. Trong Kinh Kim Cương, Đức Phật dạy về tư tưởng vô trụ, tức là không bám víu vào kết quả. Ngài dạy rằng người tu hành nên bố thí mà không mong cầu báo đáp, làm việc thiện mà không chấp vào công đức. Nghe có vẻ nghịch lý phải không? Làm sao một người có thể thành công nếu không hướng đến kết quả? Nhưng đây chính là bí mật sâu xa nhất của thành công chân chính. Khi bạn quá bám chấp vào kết quả, bạn sẽ lo lắng, căng thẳng và nghịch lý thay, hiệu suất của bạn sẽ giảm. Tôi muốn kể về một nghiên cứu thú vị được thực hiện tại Đại học Stanford năm 2014. Các nhà nghiên cứu chia sinh viên thành 2 nhóm. Nhóm thứ nhất được yêu cầu tập trung vào điểm số cuối kỳ, liên tục nghĩ về việc phải đạt điểm A. Nhóm thứ hai được yêu cầu tập trung vào quá trình học tập, vào việc hiểu sâu kiến thức mà không lo lắng về điểm số. Kết quả sau một học kỳ cho thấy, nhóm thứ hai, những người không tập trung vào kết quả, lại có điểm số cao hơn đáng kể so với nhóm thứ nhất. Lý do là khi bạn tập trung vào quá trình, bạn sẽ tận hưởng công việc, học hỏi nhiều hơn và tự nhiên đạt được kết quả tốt hơn. Còn khi bạn quá lo lắng về kết quả, lo âu sẽ cản trở khả năng tập trung và sáng tạo của bạn. Hãy nhìn vào cuộc đời của Vincent van Gogh, họa sĩ người Hà Lan. Suốt cuộc đời, ông chỉ bán được một bức tranh. Ông nghèo khó, bị xã hội coi thường, và cuối cùng tự kết liễu cuộc đời ở tuổi 37. Nhưng Van Gogh không vẽ để bán tranh hay để được công nhận. Ông vẽ vì ông yêu nghệ thuật, vì ông muốn thể hiện cảm xúc và nhìn nhận của mình về thế giới. Ngày nay, các bức tranh của ông có giá trị hàng trăm triệu đô la, và ông được coi là một trong những nghệ sĩ vĩ đại nhất lịch sử nhân loại. Nếu Van Gogh chỉ vẽ để kiếm tiền, để được khen ngợi, có lẽ ông đã từ bỏ từ lâu. Nhưng vì ông sống vì ý nghĩa, vì đam mê, nên ông đã tạo ra những tác phẩm bất hủ. Phần 3. Bài học từ các bậc thánh hiền. Để hiểu sâu hơn về triết lý sống của người thành công, chúng ta cần quay về với những lời dạy cụ thể của các bậc thánh hiền. Bài học từ Đức Phật, buông bỏ và tự do. Đức Phật dạy rằng gốc rễ của mọi khổ đau là sự chấp thủ. Chúng ta chấp vào tiền bạc, danh vọng, địa vị, thậm chí chấp vào quan điểm của chính mình. Và sự chấp thủ này tạo ra khổ đau. Có một câu chuyện nổi tiếng trong Phật giáo về 2 vị sư đi trên đường, gặp một cô gái trẻ đẹp đang đứng bên bờ suối, không dám lội qua vì nước chảy xiết. Vị sư anh liền bế cô gái qua suối rồi đặt xuống và tiếp tục đi. Vị sư em không nói gì nhưng tỏ vẻ bất mãn. Đến tối, vị sư em cuối cùng cũng nổi giận, sao anh lại bế một cô gái trẻ như vậy? Điều đó trái giới luật. Vị sư anh mỉm cười đáp, ta đã đặt cô ấy xuống từ sáng, còn em vẫn đang vác cô ấy đến giờ. Câu chuyện này minh họa cho sự chấp thủ.
Chúng ta thường vác theo những điều đã qua, những lo lắng, oán giận, hối tiếc. Và chính những thứ này làm chúng ta nặng nề, không thể tiến về phía trước. Người thành công chân chính là người biết buông bỏ. Buông bỏ không có nghĩa là từ bỏ hay thờ ơ, mà là không để những thứ bên ngoài làm dao động tâm trí. Bài học từ Khổng Tử, Tú Thân và Chi Nhân. Khổng Tử là nhà tư tưởng vĩ đại của Trung Quốc, sống vào thế kỷ thứ 6 trước công nguyên. Triết lý cốt lõi của ngài là tu thân, tề gia, trị quốc, bình thiên hạ. Điều này có nghĩa là muốn trị nước bình thiên hạ, trước hết phải tu dưỡng bản thân. Khổng Tử nhấn mạnh rằng người quân tử phải luôn tự soi xét và hoàn thiện mình. Ngài nói, tam tỉnh ngô thân, mỗi ngày phải tự phản tỉnh 3 lần. Trong thế giới hiện đại, chúng ta thường đổ lỗi cho hoàn cảnh, cho người khác, cho vận may. Nhưng người thành công chân chính luôn nhìn vào chính mình trước. Họ tự hỏi, mình đã làm gì sai? Mình có thể cải thiện điều gì? Nelson Mandela, cựu Tổng thống Nam Phi, là một ví dụ điển hình. Ông bị giam trong tù 27 năm vì đấu tranh chống phân biệt chủng tộc. Trong thời gian ấy, nhiều người sẽ trở nên cay đắng, thù hận. Nhưng Mandela đã sử dụng thời gian đó để tu dưỡng bản thân, học tập và luyện tập lòng từ bi. Khi được tự do, ông không trả thù mà chọn con đường hòa giải dân tộc. Ông nói, oán hận giống như uống thuốc độc rồi mong kẻ thù chết. Mandela đã thành công không chỉ trong việc thay đổi một quốc gia, mà còn trở thành biểu tượng của hòa bình và tha thứ trên toàn thế giới. Tất cả bắt đầu từ việc tu dưỡng chính mình. Bài học từ Lão Tử, tự nhiên và vô vi. Lão Tử dạy về đạo vô vi, tức là không cưỡng ép, không đi ngược lại tự nhiên. Ngài nói, đạo pháp tự nhiên, đạo theo quy luật tự nhiên. Trong cuộc sống, nhiều khi chúng ta cố gắng quá sức, cưỡng ép mọi thứ phải theo ý mình. Chúng ta lập kế hoạch chi tiết, muốn kiểm soát mọi thứ. Nhưng cuộc sống không phải lúc nào cũng diễn ra như kế hoạch. Và khi mọi thứ đi sai, chúng ta stress, lo lắng, thậm chí suy sụp. Lão Tử dạy rằng hãy học cách thuận theo dòng chảy của cuộc sống. Nước chảy xuôi dòng, không cưỡng lại, nhưng cuối cùng vẫn đến đích. Nước mềm yếu nhưng có thể mài mòn tảng đá cứng rắn. Đây chính là sức mạnh của sự mềm dẻo, của sự không cưỡng ép. Tôi muốn chia sẻ một câu chuyện về Jack Ma, người sáng lập Alibaba. Ông từng bị từ chối 30 lần khi xin việc, kể cả việc làm nhân viên tại KFC. Khi ông bắt đầu kinh doanh, ông thất bại 2 lần trước khi thành lập Alibaba. Nhưng thay vì cố gắng cưỡng ép thành công, ông học cách thích nghi với hoàn cảnh, tìm cơ hội trong khó khăn. Ông nói, nếu bạn không bỏ cuộc, bạn vẫn còn cơ hội. Jack Ma đã áp dụng triết lý vô vi một cách không tự giác, không cưỡng lại thất bại, mà dùng nó như bàn đạp để nhảy cao hơn. Phần 4. Áp dụng triết lý ngàn năm vào cuộc sống hiện đại. Bây giờ, bạn có thể hỏi, được rồi, những triết lý này nghe có vẻ hay, nhưng làm sao để áp dụng vào cuộc sống thực tế? Hãy để tôi đưa ra một số bước cụ thể. Bước 1. Định nghĩa lại thành công của bạn. Hãy dành thời gian ngồi xuống và tự hỏi, thành công với tôi là gì? Không phải thành công theo chuẩn mực của xã hội, của cha mẹ, của bạn bè, mà là thành công theo cách bạn thực sự mong muốn. Viết ra những giá trị cốt lõi của bạn. Những thứ thực sự quan trọng với bạn, gia đình, sức khỏe, sự sáng tạo, sự tự do, hay điều gì khác. Rồi hãy sắp xếp cuộc sống của bạn xoay quanh những giá trị đó. Tôi có một người bạn làm bác sĩ. Anh ta có thu nhập cao, được mọi người tôn trọng. Nhưng anh luôn cảm thấy kiệt sức và không hạnh phúc. Sau một thời gian tự vấn, anh nhận ra rằng đam mê thực sự của anh là nhiếp ảnh. Anh quyết định giảm giờ làm việc ở bệnh viện xuống còn 3 ngày một tuần, dành thời gian còn lại để chụp ảnh và dạy nhiếp ảnh cho trẻ em vùng cao. Thu nhập của anh giảm đi đáng kể, nhưng anh nói với tôi rằng anh chưa bao giờ cảm thấy sống ý nghĩa như vậy. Bước 2. Thực hành biết đủ. Mỗi ngày, hãy dành 5 phút để cảm ơn những gì bạn đang có. Có một nghiên cứu từ Đại học California năm 2003 cho thấy rằng những người thực hành lòng biết ơn hàng ngày có mức độ hạnh phúc cao hơn 25% so với nhóm đối chứng. Họ cũng có giấc ngủ ngon hơn, sức khỏe tốt hơn và ít bị trầm cảm hơn. Bạn không cần có một cuốn nhật ký sang trọng. Chỉ cần mỗi tối trước khi ngủ, tự nhắc nhở bản thân 3 điều tốt đẹp đã xảy ra trong ngày. Có thể là một bữa ăn ngon, một cuộc trò chuyện ý nghĩa, hay thậm chí chỉ là cảm giác mát mẻ của gió buổi sáng. Bước 3.
Đơn giản hóa. Hãy loại bỏ những thứ không cần thiết trong cuộc sống. Bắt đầu với không gian sống của bạn. Dọn dẹp nhà cửa, tặng hoặc bán những thứ bạn không dùng đến. Nghiên cứu cho thấy rằng một không gian ngăn nắp giúp tâm trí minh mẫn hơn. Tiếp theo, đơn giản hóa lịch trình. Học cách nói không với những cam kết không quan trọng. Bạn không cần tham gia mọi buổi họp, mọi bữa tiệc, mọi hoạt động. Hãy dành thời gian cho những điều thực sự quan trọng. Cuối cùng, đơn giản hóa thông tin. Giảm thời gian sử dụng mạng xã hội. Nghiên cứu từ Đại học Pennsylvania năm 2018 cho thấy rằng giảm thời gian sử dụng mạng xã hội xuống còn 30 phút mỗi ngày có thể giảm đáng kể triệu chứng trầm cảm và cô đơn. Bước 4. Tập trung vào quá trình. Khi bạn làm việc gì, hãy tập trung vào việc làm tốt công việc đó, chứ không phải vào kết quả. Nếu bạn đang học một kỹ năng mới, đừng lo lắng về việc mình có giỏi hay không. Hãy tận hưởng quá trình học hỏi. Nếu bạn đang làm một dự án, đừng quá stress về deadline hay đánh giá. Hãy làm hết khả năng của mình trong từng khoảnh khắc. Điều này nghe có vẻ đơn giản nhưng lại rất khó thực hiện trong thực tế. Chúng ta đã quen với việc đánh giá mọi thứ qua kết quả. Nhưng hãy nhớ rằng, kết quả tốt là hệ quả tự nhiên của một quá trình tốt. Khi bạn làm việc với tâm thái đúng đắn, kết quả sẽ tự đến. Bước 5. Tu dưỡng tâm trí. Các bậc thánh hiền đều nhấn mạnh tầm quan trọng của việc tu dưỡng tâm trí. Và khoa học hiện đại đã chứng minh điều này. Thiền định, một phương pháp tu tâm cổ xưa, đã được hàng trăm nghiên cứu khoa học chứng minh có tác dụng tích cực. Nghiên cứu từ Đại học Harvard năm 2011 sử dụng công nghệ chụp não cho thấy rằng chỉ sau 8 tuần thiền định mỗi ngày 20 phút, vỏ não ở vùng hồi hải mã, vùng chịu trách nhiệm cho học tập và trí nhớ, đã dày lên đáng kể. Đồng thời, vùng amygdala, vùng liên quan đến stress và lo âu, lại giảm kích thước. Bạn không cần ngồi thiền kiểu Phật giáo. Bạn có thể bắt đầu đơn giản bằng cách dành 10 phút mỗi ngày để ngồi yên lặng, tập trung vào hơi thở. Khi tâm trí lang thang, nhẹ nhàng đưa nó trở về với hơi thở. Không phán xét, không cưỡng ép, chỉ quan sát và chấp nhận. Phần 5. Những sai lầm phổ biến khi theo đuổi thành công. Trong nhiều năm nghiên cứu và quan sát, tôi nhận thấy có một số sai lầm mà hầu hết mọi người đều mắc phải. Hãy để tôi chỉ ra những cái bẫy này để bạn tránh được. Sai lầm thứ nhất, so sánh mình với người khác. Đây là một trong những nguyên nhân lớn nhất gây ra bất hạnh. Chúng ta nhìn thấy thành công của người khác trên mạng xã hội và cảm thấy mình thua kém. Nhưng điều chúng ta không biết là, chúng ta đang so sánh cuộc sống thực của mình với phần đẹp đẽ nhất mà người khác muốn phô trương. Khổng Tử dạy, quân tử cầu chư kỷ, tiểu nhân cầu chư nhân, người quân tử tìm lỗi ở mình, kẻ tiểu nhân tìm lỗi ở người. Thay vì so sánh với người khác, hãy so sánh bạn hôm nay với bạn hôm qua. Bạn có tiến bộ hơn không? Bạn có trở thành phiên bản tốt hơn của chính mình không? Đó mới là thước đo quan trọng. Sai lầm thứ hai, hy sinh sức khỏe vì thành công. Nhiều người nghĩ rằng họ có thể hy sinh sức khỏe để đổi lấy thành công, rồi sau này dùng tiền để mua lại sức khỏe. Đây là một sự tính toán sai lầm trầm trọng. Sức khỏe không phải là thứ bạn có thể mua được bằng tiền khi đã mất. Đức Phật dạy rằng thân này là phương tiện để tu tập, để giải thoát. Nếu mất đi sức khỏe, bạn mất đi nền tảng của mọi thành tựu khác. Tôi từng phỏng vấn một doanh nhân thành đạt ở tuổi 60. Ông có tài sản hàng trăm triệu đô la, nhưng đang phải chiến đấu với bệnh ung thư giai đoạn cuối. Ông nói với tôi đã dành cả đời để kiếm tiền, nhưng bây giờ tôi sẵn sàng dùng tất cả số tiền đó để đổi lấy thêm một ngày khỏe mạnh bên gia đình. Thật đáng buồn là nhiều người chỉ nhận ra giá trị của sức khỏe khi đã mất nó. Sai lầm thứ ba, lời nói dối về cân bằng. Nhiều người nói về cân bằng công việc và cuộc sống. Nhưng sự thật là không có cân bằng tuyệt đối. Cuộc sống luôn nghiêng về một bên nào đó vào những thời điểm khác nhau. Có lúc bạn cần tập trung vào công việc, có lúc bạn cần dành nhiều thời gian cho gia đình. Điều quan trọng không phải là cân bằng hoàn hảo mỗi ngày, mà là đảm bảo rằng trong dài hạn, bạn không bỏ quên bất kỳ lĩnh vực quan trọng nào. Lão Tử nói về âm dương, về sự hài hòa giữa các đối lập. Không phải là chia đều 50-50, mà là biết khi nào cần nghiêng về bên nào. Sai lầm thứ tư, nghĩ rằng thành công là điểm đến. Nhiều người nghĩ rằng khi đạt được mục tiêu nào đó, họ sẽ hạnh phúc mãi mãi. Kiếm được 1 triệu đô la, mua được nhà lớn, lên vị trí giám đốc, và tất cả sẽ hoàn hảo. Nhưng điều này không bao giờ xảy ra.
Tâm lý học gọi đây là hedonic treadmill, cái máy chạy bộ khoái lạc. Khi bạn đạt được một mục tiêu, bạn cảm thấy vui trong một thời gian ngắn, rồi nhanh chóng quen với nó và muốn nhiều hơn nữa. Bạn cứ chạy mãi trên cái máy chạy bộ đó mà không bao giờ đến đích. Đức Phật dạy rằng hạnh phúc không nằm ở đích đến, mà nằm trong chính hành trình. Hãy học cách tìm niềm vui trong từng bước đi, chứ không chỉ chờ đợi đến khi đạt được mục tiêu. Phần 6. Khi thành công gặp gỡ tâm linh. Có một điều mà tôi nhận thấy qua nhiều năm nghiên cứu, những người thành công thực sự đều có một chiều sâu tâm linh. Không nhất thiết là họ theo một tôn giáo cụ thể, nhưng họ đều có một sự kết nối với điều gì đó lớn hơn bản thân mình. Einstein, một trong những nhà khoa học vĩ đại nhất mọi thời đại, từng nói, càng nghiên cứu khoa học, tôi càng tin vào Thượng Đế. Ông không nói về một vị thần nhân cách hóa, mà về một trật tự, một sự hài hòa sâu sắc trong vũ trụ. Steve Jobs, sau khi đi Ấn Độ tu học trong thời trẻ, đã mang những hiểu biết về thiền định và triết lý phương Đông vào cách ông điều hành Apple. Ông tin vào trực giác, vào sự đơn giản, vào việc kết nối công nghệ với nhân văn. Chính những giá trị này đã tạo nên sự khác biệt của Apple. Mother Teresa, một trong những nhân vật được tôn kính nhất thế kỷ 20, đã dành cả đời phục vụ người nghèo ở Ấn Độ. Bà không có tiền bạc, không có quyền lực theo nghĩa thông thường. Nhưng bà đã tạo ra tác động sâu sắc đến hàng triệu người trên khắp thế giới. Bà nói, không phải tất cả chúng ta đều có thể làm những điều vĩ đại, nhưng chúng ta có thể làm những điều nhỏ bé với tình yêu lớn lao. Đây chính là triết lý sống mà các bậc thánh hiền đã dạy, thành công chân chính không đo bằng những gì bạn tích lũy, mà bằng những gì bạn đóng góp. Không phải những gì bạn nhận được, mà là những gì bạn cho đi. Phần 7. Con đường đi về phía trước. Bây giờ, sau khi đã đi qua tất cả những triết lý ngàn năm này, câu hỏi quan trọng là, bạn sẽ làm gì với những hiểu biết này? Kiến thức mà không được thực hành chỉ là lý thuyết suông. Đức Phật dạy rằng biết mà không hành cũng như không biết. Vậy hãy bắt đầu từ hôm nay. Không cần phải thay đổi tất cả mọi thứ trong một ngày. Hãy bắt đầu với một bước nhỏ. Có thể là dành 10 phút mỗi sáng để ngồi yên và quan sát hơi thở. Có thể là viết ra 3 điều bạn biết ơn trước khi đi ngủ. Có thể là gọi điện cho một người thân mà bạn đã lâu không liên lạc. Có thể là dọn dẹp một góc nhỏ trong nhà để tạo không gian trong lành hơn. Những bước nhỏ này, khi được thực hành kiên trì, sẽ tạo ra những thay đổi lớn. Lão Tử nói, 1000 dặm chặng đường bắt đầu từ bước chân đầu tiên. Tôi muốn chia sẻ với bạn một câu chuyện cuối cùng. Có một vị thiền sư được hỏi, thầy tu tập bao lâu rồi? Vị sư đáp, 70 năm. Người hỏi tiếp, vậy thầy đã đạt được cảnh giới gì? Vị sư mỉm cười, ta chỉ biết rõ hơn về chính mình mỗi ngày. Đây chính là bản chất của thành công chân chính, không phải là đạt được một đích đến nào đó, mà là liên tục trở thành phiên bản tốt hơn của chính mình. Không phải là có được nhiều thứ, mà là trở nên sâu sắc hơn. Không phải là chinh phục thế giới bên ngoài, mà là hiểu rõ thế giới bên trong. Thành công từ ngàn năm không giống thành công trong quan niệm hiện đại. Nó không được đo bằng số tiền trong tài khoản, số lượt thích trên mạng xã hội, hay danh tiếng rộng lớn. Thành công chân chính là sống một cuộc đời trọn vẹn, một cuộc đời mà khi nhìn lại, bạn không hối tiếc. Là biết đủ với những gì mình có, nhưng vẫn không ngừng hoàn thiện bản thân. Là sống đơn giản nhưng sâu sắc. Là làm việc hết mình nhưng không bám víu vào kết quả. Là cho đi nhiều hơn nhận lại. Là yêu thương chân thành hơn là chiếm hữu. Các bậc thánh hiền đã chỉ ra con đường này từ hàng ngàn năm trước. Con đường đó vẫn ở đó, đang chờ đợi chúng ta. Câu hỏi duy nhất là, bạn có đủ can đảm để đi theo không? Trong thế giới ồn ào này, trong cơn lốc của sự vội vã và tham lam, việc chọn con đường của thánh hiền là một hành động dũng cảm. Nhưng đó cũng là con đường dẫn đến bình an chân chính. Và cuối cùng, bình an chính là thành công cao nhất mà một con người có thể đạt được. Nếu những gì bạn vừa đọc đã chạm đến trái tim bạn, đừng để nó chỉ dừng lại ở đây. Hãy chia sẻ bài viết này với những người bạn yêu thương. Có thể họ cũng đang loay hoay tìm kiếm ý nghĩa của thành công. Có thể họ cũng đang mệt mỏi với cuộc chạy đua không hồi kết. Đăng ký kênh Học viện Thánh Nhân để không bỏ lỡ những bài học sâu sắc tiếp theo. Chúng tôi cam kết mang đến cho bạn những triết lý ngàn năm được kết hợp với hiểu biết hiện đại, giúp bạn sống một cuộc đời ý nghĩa hơn, bình an hơn. Hãy để lại bình luận chia sẻ suy nghĩ của bạn. Bạn đang gặp phải khó khăn gì trong việc tìm kiếm thành công? Bạn đã từng áp dụng triết lý nào của các bậc thánh hiền vào cuộc sống chưa?
Chúng tôi rất mong được lắng nghe câu chuyện của bạn. Và hãy nhớ, thành công không phải là điểm đến, mà là hành trình. Hành trình ấy bắt đầu ngay khi bạn quyết định sống chân thực với chính mình. Bắt đầu từ hôm nay. Bắt đầu từ đây. Bắt đầu từ trái tim bạn.